Văn và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Em làm bà xã anh được không? Được. Em làm chuyện bậy bạ với em. Gặp thấy con nít cũng thích lắm. Đương nhiên là người mới không bằng người cũ rồi. Chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay thật to, thật kêu hơn nữa để chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Xin chào hai em. Chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận, chào tất cả các quý vị khán giả. Em tên Thanh Tuấn, năm nay 33 tuổi, hiện đang làm thiết kế nữ trang. Rồi, mời em giới thiệu cho mình. Dạ em tên Ngọc, em làm thông dịch viên tiếng Hàn. Em làm chung công ty với ông xã. Rồi, hai em là quen nhau trong trường hợp nào? Bữa đó thì em ghi một cái status vui thôi, là tuyển vợ từ 18 đến 24 tuổi. Ồ. Lúc đó là em 19 tuổi. À. Em nói là em làm bà xã anh được không? Cái anh nói là được. Rồi thế là nói chuyện qua nói chuyện lại. 3 tháng sau thì tụi em gặp nhau. Ồ. Nhưng mà trong cái quá trình 3 tháng đó là mình có gửi hình ảnh cho nhau coi không? Dạ không biết mặt gì hết. Tại vì hồi xưa người ta xấu nên người ta không dám gửi cho em hay sao em cũng không biết. Mà lúc đó em cũng không có đòi hình luôn. Tại vì em không nghĩ là sẽ gặp nhau ngoài đời. À rồi, gặp mặt nhau thì cái cảm giác và cái cảm nhận của hai người như thế nào? Là lúc đó anh rủ em đi câu cá. Em nói là em không dám gặp anh đâu. Tại vì sợ anh bắt cóc em thì sao. Rồi lúc đó em bắt ảnh là phải viết một cái list danh sách là hứa là không được làm em giận, không được ăn hiếp em, rồi ảnh làm chuyện bậy bạ với em. Xong rồi bắt ảnh đưa chứng minh nhân dân cho bà chủ nhà của em giữ. Ủa nhưng mà lúc mà lần đầu tiên tụi em thấy nhau á, là tụi em có nghĩ là mình dành cho nhau liền không? Có nghĩa là có bị sét ái tình hay là bị cái cảm giác là thích liền không? Lúc đầu thì gặp thấy con nít cũng thích lắm, tại vì em cũng khoái con nít. Từ xưa giờ chơi với con nít không à. Tức là em thích liền đúng không? Có thích chị. Còn em? Em thì em thích liền lúc đó. Rồi, bao lâu thì hai đứa mới chính thức quen nhau? Khoảng 1 năm sau á, nhưng mà trong thời gian đó thì ảnh cứ tâm sự, cứ kể là ảnh bị người yêu bỏ, chia tay người yêu này nọ. Em hỏi nếu mà chị đó quay lại rồi anh có quay lại chị đó không, hay anh chơi với em tiếp đó. Đương nhiên là người mới không bằng người cũ rồi. Cái em ghét, mới ngay từ lúc đó thì em mới quyết tâm là em cua đổ ông này cho bằng được. Rồi cuối cùng dính không? Em nghĩ là ngay từ lần đầu là ảnh mê em rồi, nên em vừa xúc chiêu ra là ảnh dính liền. Dính liền luôn. Rồi, trong cái thời gian hai bạn yêu nhau đó, tất cả mọi thứ nó có trơn tru không? Là quen nhau được 3 năm thì em đi Hàn Quốc, em đi du học. Thì lúc đầu là em mê anh này là tại vì anh này biết quan tâm, chia sẻ, ga lăng. Xong rồi qua bên Hàn Quốc thì ảnh ít liên lạc lại dần. Xong rồi với lại cũng mê mấy anh đẹp trai bên đó, rồi cái không chơi với ảnh nữa. Trời ơi, rồi đến khi mà em đi về Việt Nam thì hai đứa có rạn nứt không? Về Việt Nam thì ảnh cứu em lại. Nhưng mà em chán rồi, em không thích nữa. Em nói thôi chia tay thiệt đi. Anh không đồng ý, anh nói không công bằng với ảnh. Trước khi đi á, là sống chung nhà với mẹ chồng hiện tại bây giờ của em á. Thì ảnh dê sòm lắm. Em phải ra chiêu là anh giữ gìn cho em đi, rồi khi nào mà anh với em cưới nhau em cho anh. Mà nếu như mà không đến được với nhau thì em cũng cho anh luôn. Nên bây giờ anh giữ cho em đi. Rồi sao nữa? Cái bây giờ em đòi chia tay, cái anh nói vậy trả đây. Trả cái gì? Không có cho em cái gì đâu mà trả. Vậy mới bất công mà, cứ đeo như là ăn dạ vậy đó. Đi gặp bạn bè cũng không được, nói chuyện với ai cũng không được. Giống như con Sam vậy đó, cứ đeo theo em trong thời gian đó em bực lắm. Nói thôi cho đại cho xong đi, mệt quá, bực quá. Cái vậy là ảnh dụ em làm đám cưới. Rồi em không biết làm sao, lúc đó em đồng ý cưới luôn. Tức là cho rồi sao thấy cũng được. Cho rồi mới cưới đúng không? Dạ không, cưới rồi mới cho. Ok. Dạ là lúc đó định cưới vài tháng thôi rồi bỏ, nhưng không có đi đăng ký kết hôn. Dạ nhưng mà mới có 3 tháng anh dụ em có em bé. Trời ơi, đến là nó bị dụ suốt luôn vậy đó ha. Ủa bà nè, Nít dễ dụ thiệt chứ. lý do gì mà đòi cái đó hả? Bí quá à anh. Cái đó là chiêu hay là em đó đòi? tức quá đời Không, tội nói chung ổi vợ em á thì cũng khoái, gọi là giống như là dễ bị khích á. Cứ hở có vấn đề nào mà khích mà làm không được á là phải làm cho bằng được. Nói động tự ái cái là làm à.
cho nên hết chiêu để chơi rồi nên áp dụng cái chiêu đó là phải làm. Mà lúc đấy em khinh hắn lắm, giống như hắn hèn lắm, tự nhiên cái hắn lấy cái đó ra hắn đòi. Mà em suy nghĩ giống như anh nói đó, đâu phải của hắn đâu mà hắn đòi, cứ đeo hoài à, nên em đồng ý. Nổi điên cho rồi đó. Dạ đúng rồi. Bực bội. Tuấn, hỏi lén nha. Dạ. Khi mà nói chung là đạt được ý nguyện rồi đó thì cái cảm xúc của em lúc đó như thế nào? Vui anh. Vui không? Dĩ nhiên cái đó phải vui rồi đúng không? Có ông nào mà hỏi không vui. Nhưng mà ý anh nói là khi mà mình đạt được cái điều đó rồi. Vợ em nói á, là cưới 6 tháng rồi chia tay. Nói cũng được nữa, kệ nó lúc đó luôn. đi. Lấy nhau xong rồi dễ gì chia tay được, đâu có dễ. Đâu dễ đâu. Đâu có dễ. Với lại cái chuyện mà có em bé đó, Không có là chuyện cái đó đó ngoài là kế ngoài hoạch ý đó muốn. thôi. Nhưng mà em nghĩ không phải ngoài đâu, chắc ảnh dụ em á chứ không phải ngoài đâu. Tại vì em uống thuốc mà sao có em bé cái ảnh dụ em, ảnh nói uống thuốc không tốt đâu em. Thôi để anh xử cho đừng uống thuốc. Ảnh dụ em. nghiệp á, đi dụ xuống vậy đó. Rồi có lúc mà em có em bé em có bắt đền không? Dạ có, em bắt đền bằng cách là em cứ sai ảnh miết thôi. Ví dụ như thay tả cho con nè, cho con bú nè, rồi Làm hết luôn. bắt làm hết luôn, em không làm gì hết. Không có ảnh thì em làm, còn có thì em bắt ảnh làm hết. Không nói cho vui vậy thôi chứ thật ra không làm. Không biết làm. Dạ. Ai không biết làm. Vợ em không biết làm, ẵm con mà không biết ẵm mà không dám ẵm luôn. Em bé nó bữa nay là được bao nhiêu tuổi rồi? Dạ em bé được gần 2 tuổi. Là trong suốt 2 tuổi là anh ấy làm hết á. Nói quá đó, là mẹ chồng em với mẹ ruột em cũng chăm phụ rất là nhiều. Ảnh đâu có gì đâu. Không, Lâu sau lâu này thì mới mẹ phụ chồng thôi. với mẹ ruột của em á thì chăm nhiều hơn, tại hai chồng đi làm suốt à. Chứ có điều á, trong cái thời Mẹ gian chồng mà với mẹ em ruột. ở nhà, ý là mẹ của em với mẹ vợ em á thì đó, nhưng có điều á là thời gian mà ở nhà á là cứ sai em thôi. Thông cảm đi. Thì thực ra em đâu có cái gì để nó đòi lại đâu. Nếu mà đòi lại thì càng lỗ chứ sao. Bởi vậy nó chỉ đòi cái đó được thôi. Không, cái đó là hành đó, hành đó. Tuấn biết cái chuyện vợ mình cố tình không? Biết chứ anh, em về em hay đọc báo rồi giải trí một chút á, nhưng mà không có bữa nào được hết á. Đọc chưa được 3 hàng nữa rồi nghe không? Mới mở cái điện thoại vừa mở khóa bàn phím xong cái anh ơi, chú cái anh ơi. Ê, có bị ám ảnh thôi cái từ anh ơi không? Tôi ngủ còn mơ mà. Rồi bây giờ kể cho anh nghe coi vợ em có cái tật gì mà nó không có đẹp không? Nhiều. Nhiều mà nó nói nhỏ xíu à. Không nói lớn sợ lát về ăn đòn anh. Trời ơi. Đâu kể anh nghe đi. Cũng không có gì đặc biệt, chỉ có điều là không biết làm gì hết trơn thôi à. Giờ em cái gì cũng được hết trơn, chỉ có một điều là nó không biết làm gì. Không biết làm gì hết trơn thôi à. Ví dụ. Ủi đồ không biết, bộ đồ đi làm cũng chồng ủi. À. Nấu cơm không biết nấu, chăm con không biết chăm. Không biết còn biết làm gì nữa không à. Cũng có chút cố gắng, có nghĩa là dạo này cũng hay tập nấu ăn, coi trên mạng đó anh, rồi làm theo xong rồi nhà không ai dám ăn hết. Có cố gắng nhưng mà tại không được thôi. Mà mỗi lần mà mua cái gì về á là quy động hết cả nhà giống như là một cái đại tiệc vậy đó, làm cho đã xong rồi không được gì hết. Tội nghiệp Vợ em vô làm hết luôn. Ở ngoài chỉ đạo làm này mà làm sao không chịu. Rồi tự mình chế biến, nhưng mà chế biến xong rồi coi như là Ra chỉ để nhìn chụp thôi. hình chơi thôi. Bởi vì lấy con nít đó cực khổ vậy đó. Dạ. Thì phải chịu thôi. Khổ lắm chị, Rồi, không biết tiếp khổ nữa đi. hoài à. Về nhà thì hay làm bèm, hay kêu rồi vậy thôi chứ cũng không có gì gọi là quá đáng. Giận lên thì chia tay. Từ quen tới giờ nếu mà em tổng kết lại thì chắc không dưới 500 lần. 500 lần chia tay. Hỏi như là cứ cách ngày 2 ngày là có chia tay. Cho nên cái vụ mà vợ em đi Hàn Quốc về mà đòi chia tay em thấy nó bình thường lắm. Đúng rồi, mình Đúng rồi. Cứ vậy không à. Nhiều đó thôi, Vậy đâu đủ rồi, mệt lắm quá rồi nhiều đó lắm, thôi. đúng không? Anh Xong thấy rồi. con tính con nít mà ở nhà cành mè nheo suốt ngày, em nói nhà em mới có một đứa con thôi mà rốt cuộc nhà em tới 2 đứa, anh hiểu rồi. Đúng rồi, đứa lớn đứa nhỏ. Rồi sao bé lớn? Anh ấy thì sao? Ảnh nhiều tật xấu lắm, nhưng mà tật xấu lớn nhất là mê coi phim. Ví dụ như khi mà đang coi phim hành động là ảnh tập trung vô coi thôi, không chú ý gì hết á. Kêu mà phải khều khều, còn nếu mà chỉ kêu bằng giọng nói thì là không nghe. Hay là giả điếc em cũng không biết nữa. Em nhớ có lần kỳ đó là ăn lẩu á, có cái bếp ga nhỏ là nó phật lên luôn rồi. Cũng ngồi chung với nhau một bàn, nhưng mà ảnh quay cái mặt ảnh về phía bên tivi ảnh coi thì nó bị phật lên. Em nói đứng ơi, phật rồi, đứng ơi.
anh em ru luôn. Tới lúc mà mẹ chồng em đang bị bó bọt á, đang cầm cây gậy mà mẹ em chỉ còn ve ba cái diều ra cửa, anh mới để ý. Mẹ mới mổ xương, xong rồi bó bột cái chân này nè, đi á thì phải đi bằng nạn, mà thấy bếp ga Phật không hiểu sao mà bay ra ngoài cửa mất tiêu rồi. Cả nhà ngồi lo kiếm cái gì dập lửa, mà quay tới quay lui hỏi ủa mẹ đâu mất tiêu rồi. Mẹ đây là con. Ủa mẹ ra bằng cách nào vậy? Mẹ không biết nữa. Bà độn thổ hay sao? Rồi cái đưa cho mẹ cái nạn đi, hỏi chi vậy? Mẹ vô chứ nãy mẹ ra bằng cách nào? Mẹ không biết. Bản năng sinh tồn á. Lúc đó là cỡ nào cũng vận động được hết trơn. Còn gì nữa? Xa vợ được mà xa điện thoại không được. Tối ngủ là dụ cho em ngủ xong rồi là ôm điện thoại. Em không thích cái vấn đề đó. Có nghĩa là hãy ôm vợ chứ đừng ôm điện thoại. Dạ. Đúng chưa? Giờ mong muốn thay đổi đi. Em muốn ảnh thực hiện tất cả những điều anh đã hứa với em. Cái bản mà giao ước đó em còn giữ em còn không? giữ luôn. Đã có chữ ký chưa? Có rồi luôn. Có rồi luôn mà không thực hiện đúng không? Dạ. Thì ra công chứng đi. Bây giờ người ta đòi của mình rồi, giờ mình có công chứng mình đòi lại chứ. Với lại á, Không chị số vậy không được chị. Tại giờ hồi trước giờ em ký nhiều lắm á. Với 500 lần. Không mà tại mỗi lần em suy nghĩ ra là em thêm vô là phải phụ ký lục. lại ký trời lại. ơi phải thêm không vậy hả? Trời phụ lục chắc một sắp á. Vậy là vô hiệu quá rồi. Này viết lại đi. Bây giờ hắn rút kinh nghiệm rồi, hắn đâu chịu ký. Bây giờ mong muốn thay đổi cái gì focus lại đi. Không hút thuốc, không ôm điện thoại, không có giả điếc khi vợ xa vặt nữa. Vậy phải một cái máy trợ thính với ổng đi. Rồi với lại không có quá tập trung vô khi xem tivi. 3 cái vợ yêu cầu đó, giờ chồng yêu cầu cái gì? Em chỉ yêu cầu là biết lo cho chồng chút xíu thôi. Nội cái bộ đồ của chồng mặc cô biết ủi nữa. Mỗi lần mặc muốn bộ đồ thẳng thớm phải tự ủi không à. Bậy rồi. Bậy Em rồi. ủi nhưng mà nó 2-3 ly ảnh chê nên em không ủi. Rồi có cái tật hay quên là đảng trí nè. Làm xong cái quăng đó toàn chồng đi dọn không à. Cái cuối cùng á là ráng học nấu ăn đi, chứ từ xưa giờ nếu cần á thì em toàn em nấu không à, chứ vợ em biết nấu. Giờ chị chỉ thấy là những cái điều mà coi như bạn kia mà muốn bạn này 3 điều gì thì bạn này cũng muốn ngược Ba bạn điều. đó 3 điều. Bây giờ về đi, bạn kia thực hiện thì bạn này thực hiện. Nghe. Và ngược lại. Đúng không? Bắt tay nhau cái đi, dám không? Rồi nha. Rồi. Thôi chúc cho hai em coi như là người nào cũng coi như là thực hiện cái lời hứa của mình, và lúc nào cũng cái gia đình cũng hạnh phúc, đầy tiếng cười, và mau chóng có một đứa nữa nha. Dạ cảm ơn chị nhiều. Xin cảm ơn hai em. Dạ em cảm ơn. Em thấy cái con này cái gì ấy gì đây? Ôi đồ em mập lắm, mập mà đẹp lắm. Vậy đó, tạt. Nói chung là em dọa thôi, em có khi nào em đánh rồi em. Xin mời quý vị, chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay để tiếp tục đón chào cặp vợ chồng thứ hai. Chào hai em. Xin chào quý vị khán giả và anh chị. Và em tự giới thiệu là em là Nguyễn Văn Mậu. Em là tốt nghiệp cơ khí chế tạo máy. Em năm nay 28 tuổi. Còn em? Em là Đào Thị Lam, em năm nay 28 tuổi, em là nhân viên kế toán. Rồi. Em quê đâu vậy? Cái giọng nói Em nói chung là hai vợ chồng là cùng Nghệ An hết. Trời ơi, Lan với Mậu bằng tuổi mà thấy em trẻ hơn Mậu nhiều lắm Dạ, luôn thường nha. á. Nhìn rất là chững chạc và rất là... Em đi đâu họ cũng bảo là 30 tuổi rồi. Vậy đó hả? Cháu ăn vào ngắn hết ạ. Hai em là quen nhau là ở ngoài Nghệ An hay là trong này? Em là quen cái thằng bạn, nó bảo tao không có con ở đâu lương, bây giờ sao mốt? Nó bảo mịt hơn. Ủa nói gì chắc mặt anh thề luôn á. Anh không nghe luôn, anh thề luôn á. Quê mi ở Mô. Quê mi ở Đô Cái chữ Lương. đô là gì? Đô Lương. Đô Lương. Đô Lương. Tiếp luôn. Rồi. Dạ, xong bạn đó ông gặp em, nó bảo quen thằng bạn ở Đô Lương. Thế xong nó cho số điện thoại, xong hai đứa tự nhắn tin với nhau. Khi đó là em đăng ký 2.000 là được 60 phút đấy. Tán gái tùm lum còn dư mà. Không biết gọi cho ai. Nên nhờ có con này nó cho số để thì ta gọi thử cái coi. Hai đứa cũng nói chuyện qua lại bình thường. Xong đến ngày hôm kia là anh bạn mới bảo là để chiều chở chồng vào chơi. Là kia nó chơi không em, nó bảo nó giờ vào nhà chị tao nhá. Là lúc đó ấn tượng em sao? Em thấy cái con này cái gì ấy gì đây. Nghĩa là mình không thích lắm đấy. Nhìn ấy là thế nào? Ấy kiểu là mình không thích lắm. Không thích lắm. Với tách thằng kia nữa.
Thằng kia là bảo nó vào nhà chị thôi đúng không? Thằng này chơi tao hả mày? Do gì mà không thích ta? Cái người con gái này đẹp mà dễ thương Đâu, rồi mà sao không thích? hồi đó em mập lắm, mập mà đen lắm. Ờ. Dạ. Rồi xong anh này anh xoay xoa chẳng, nói chung là hai bên không có quen nhau đâu. Mà em cũng không có thích à? Không, em cũng thích, mới 20 tuổi mà râu thì để dài dài, sống hả, tóc thì để xum xa vậy đó, xong mặc đồ không phải đẹp như giờ đâu. Rồi đến bao lâu thì tụi em mới bắt đầu là quen nhau? Khoảng sau 3-4 tháng á. 3-4 tháng. Dạ. Rồi trong lúc tụi em yêu nhau á có Em thì cứ đi học vừa đi làm vậy, khi vợ có bầu thì mới ấy thôi, nhưng Có mà em bầu đang trước khi hả? đúng rồi, em thì bầu muốn mới ấy. muốn đi học nữa, văn bằng 2 quản trị nữa, nhưng mà thôi lỡ rồi Sao mãi giữ thôi. gìn mà để có bầu trước chi ông nội? Tại Vì dù á. sao bị dỗ? tại vợ chứ. Anh ấy nói mà đâu ai tin đâu. Bởi vì nói chung là em còn phải tính học nhiều nữa, mà lấy ấy lỡ rồi thôi cút luôn. Mà từ đó về sau là Cút luôn. em gián đoạn cái việc học luôn. Thì vẫn cứ học. Nhưng Rồi mà lấy nhau rồi xong rồi có bị vỡ mộng về nhau không? Vợ thì nói chung là chỉ có mình nói thì nó hay cãi lại, rồi mình ghét rồi mình tức thôi. Anh hỏi nè, mỗi lần mà mình nói cãi lại như vậy có lần nào mà em phát bực lên mà em Động thủ á. động thủ với bà không? Có một lần rồi. Sau khi lấy hay trước khi lấy? sau khi lấy, Sau khi lấy. là hôm đó hả, là con bé nhà em á, nó bị đau mắt đỏ á. Xong rồi em chạy từ trong nhà ra chợ mà lại không cầm điện thoại, đi mua thuốc xong rồi em còn là đi mua đồ cho bé nữa. Về đến đâu xóm chẳng thấy con đâu, thấy ông này đang phá sữa, chạy ra đông một phát bốp em cả. Em bảo ủa sao kỳ vậy, làm như điên nhá, vợ con khóc cái gì mà đánh vợ. Thế xong em bảo thôi mỗi đứa cho khỏe. Khi nào em tức mà nó cứ khóc từ đầu đến cuối, mình thương con rồi sót. Sót ra đánh Nhưng vợ mà luôn. em đâu có biết là vợ em đi ra ngoài Đi làm mà gì. em lấy điện thoại lên em gọi là không thấy đâu cả, em thì em Lấy tức. điện thoại Thấy nó em khóc, không mà con làm nó khóc gì nó tái tím luôn. Sao không bồng nó Không đi hiểu mua luôn. ta? Không phải, ý là tài là lúc đó là có gì với ở đó, với lại xem chồng ở nhà thì nghĩ thôi để cho con ở nhà với bố á. Em đi khoảng 1 tiếng em về, mà con bé nó khóc kệ quá, xong Là lần đó là bị một cái bóp ngay mặt luôn. Rồi đã đánh rồi. nhiều lần nữa không? Cút một lần thôi được rồi. Nhưng mà em Một lần sao là em mệt mỏi. sao em vẫn cứ dọa. Dạ Ủa sao? là hay dọa vợ đánh đó mà. nói cái Dọa gì vậy đâu. thôi chứ không đánh đâu. Vợ, Dạ vợ sao? chồng mà đang nói chuyện với nhau á, thì dưng hả, mày muốn chết đó, nó cứ đòi đập em đó, nhưng mà Mày muốn chết đó, tao đánh cho mày mà cãi bây giờ. Nó tát cho mày một cãi mày bây muốn chết giờ. đó, tát. Nhưng mà mỗi lần mà dọa như vậy là em có bị tổn thương không? Em giận lắm, hai vợ chồng Nói chung là em dọa thôi, em có khi nào em đánh rồi em nói chung là em buồn lắm, vì nghĩ vợ chồng yêu nhau mấy năm trời xong mới cưới nhau. Phải tôn trọng nhau mà sống đằng này hả, cứ hở tí là đòi đánh, hở tí là đòi đánh, ý là đánh rồi còn đi khoe bên nhà vợ nữa, mới đi đánh vợ, mới cho vợ tát xong rồi nói vậy em buồn lắm, mà ông này chẳng bao giờ xin lỗi đâu. Sao vậy cưng? Sao vậy? em nói chung là em ví dụ em bị sai là em sửa, em biết tự biết đường vậy thôi. Chứ em không ít khi em nói ấy thì em chỉ thể hiện bằng hành động thôi. Mình gọi là mình biết trong người là mình ở cái việc đó mình sai rồi. Có bao giờ vợ em xưng mày ta với em chưa? Chưa. Nói chung là Chưa bao giờ. có cũng chưa. Cũng chưa. Ví dụ như bây giờ nếu mà vợ em xưng mày ta với em thì em nghĩ sao? Chắc có lẽ đánh chết luôn. Không, nói chung là giờ em kìm rồi. Chị cũng cảm nhận là em là cái người đàn ông trực tính và hơi nóng tính. Thì có đôi lúc á, ví dụ như em cũng có thể thông cảm được một chút cho cái trực tính và nóng tính đó. Đó, tuy nhiên là người ta gọi là tức nước vỡ bờ đó, chị dậu đó, cho nên rằng em cũng biết mình như vậy. Và em cũng biết là mỗi lần vậy vợ em tổn thương thì mình phải cố gắng mình Thay đổi. Mình thay đổi, đúng không? Em cũng cố gắng thay đổi rồi. Nói chung là trước hết là cái đi ra ngoài xã hội thì mình va vấp vậy là nhiều khi cái thiệt là về mình thôi. Đúng rồi. Bởi có những người là họ làm không được việc nhưng mà họ biết định. Mà thôi, bây giờ nhìn đi, đứng lên cũng cao hơn cô này. Tướng tá cũng mập bự chứ, hơn cô bự này. con quá trời. Gấp đôi em ạ. Mặt cũng là dữ dằn hơn cô này. Bằng tuổi mà bác trai lớn hơn bác gái nhiều à. Tất cả những ông chồng khi bước lên ngồi chỗ vị trí của bạn thì chúng tôi tự hào rằng là các ông chồng đó đều về nhà thay đổi hoàn toàn. Không bao giờ có chuyện đó Có thay xảy ra. đổi nha. Có. Và để cho minh chứng điều đó, tôi muốn bạn có một lời hứa với vợ mình. Có cả anh chị em đây nữa thì em Vợ đi, hứa chị vợ vợ thật đi. là giờ là nói chung là thay đổi. Từ cái năm 2016 là em đã thay đổi lâu rồi. Em thay đổi nhiều rồi. 26 là mới năm nay đó không? Dạ vâng. Thay đổi. Không, em thay Từ đổi đầu cực năm kỳ đến nhiều giờ, luôn. từ đầu năm Từ đầu năm đến giờ là em thay đổi nhiều. Ờ. Nên là giờ em đi xin được việc rồi nên bây giờ là thay đổi. Thôi bây giờ vậy đi, em nói cái mong muốn chồng em thay đổi trước đi rồi chồng em hứa sau. Dạ. Em bây giờ là chỉ mong là chồng hả, bớt dần bớt nặng, quan tâm vợ con nhiều Anh hơn. ơi xin anh đừng có giận vội, mà trước tiên anh phải tự trách mình, Dạ. đúng không? Chồng muốn vợ thay đổi gì không? Biết em nóng tính rồi thì lúc đó mình bỏ đi. Một vòng đâu nữa là hoặc là ngày mai.
Rồi nó bảo là anh ơi thế này thế nọ, em nhận. Ba lúc em đang nói rồi cứ Mà cứ nhào vô là coi nóng hơn đúng không? đúng rồi, Là lên đổ dầu cảm vô thấy nó lửa đó. bức tức lắm. Vậy thôi hả? Vậy thôi, chứ còn Vậy vợ thôi thì gì? cũng được, ok rồi. Vậy thôi thì cái này đơn giản lắm em. Mình hiểu bản chất của chồng mình á là nóng tính thì người ta ông bà mình nói là tránh voi chẳng xấu mặt nào. Chồng em có cái yêu cầu đó theo chị là chính đáng, có nghĩa là cái cơn lên rồi lúc đó mình đừng lèm bèm nói gì nữa. Nói là đổ dầu vô lửa, thôi mình né chỗ khác. Tối đêm hoặc là qua ngày mai mình òn ỉ mình nói anh ơi thế này thế nọ thế kia, đúng không? Thì theo chị cái đó em nên làm. Còn bây giờ những cái điều mà vợ em mong muốn ở em á, chị nghĩ là ngay ngày hôm nay sau đây em sửa luôn, bắt đầu từ bây giờ. Bây giờ em hứa với vợ em đi, đứng lên cho lãng mạn cái coi, trời ơi. Đối với vợ là từ nay là không, nói chung là không nói Mày tao rồi là nói chung là yêu thương. Nhưng mà vợ mi con. tao thì dễ thương em. mi không tao thiệt, vậy. cái chữ mi tao dễ thương lắm em. Mi Mi tao. Mà bên này có đồng ý là mi tao không? không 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 luôn luôn kìa. hả? mi tấu tha là nói với bạn bè á, thì dưng vợ chồng thì lên À, gì đó. Thôi bên này không thích Thôi mi chiều tao đi, luôn. chiều đi. Chiều luôn. Chiều Không luôn. thích rồi. Chiều luôn. Đúng rồi. Chiều luôn. Chiều luôn. Nhưng mà nè, Bây giờ ấy đi. ở đây nè, ở đây anh nói với Mậu là không có diễn xuất gì hết trơn cả. Ở đây là thực tế nha. Hai đứa đứng đối diện nhìn nhau nói đi. cái đi, đừng có nhìn tôi, coi như Đó, tôi vậy đi. khuất mặt rồi. Thôi. Đó. À, Cái này là thật nhất, đây là thật nhất. thật. Hành động này là Tôi thật cảm nhất. nhận được cái điều đó là cái điều thật nha, và mong rằng cái sự thật này nó sẽ đeo mãi cho các bạn đến cuối đời luôn nha. Rồi chúc hai vợ chồng luôn luôn vui vẻ hạnh phúc nha, và công việc sẽ còn phát triển hơn nữa nha. Cảm ơn anh. Rồi, cảm ơn tụi em. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng tại hệ thống Shin House Spa và Comestic trị giá 3 triệu đồng. Shin House chất lượng tạo nên thương hiệu. Và món quà thứ hai đó chính là một vali kéo và túi xách du lịch thương hiệu Miti trị giá 1.598.000. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifect giúp sống khỏe, sống lâu, cân bằng cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn da trị giá 3.500.000 đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Người đẹp Hồng Vân. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại, nghe kỹ câu hỏi. Chồng của bạn thích ăn loại trái cây nào nhất? Cậu thích ăn trái cây nào nhất? Mở ra. Dưa hấu. Tôi nó ăn gì? Sầu riêng, dưa hấu. Như vậy là cặp vợ chồng của Mậu sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu sắc này. Xong làm ngàn một bác. Rồi cưng, bên đây. Dạ màu đỏ. Màu đỏ. Rồi. Rồi, mời tụi em. Thuận và chị Vân sẽ mở trước. Nào bây giờ xin mời mọi người đếm từ 1 tới 3. Hai cặp vợ chồng đặt tay lên thùng quà nào. Đếm tới 3 mở nha. Đếm. Như vậy thì chúng ta có 2 phần quà dành cho khán giả khi xem chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một voucher chăm sóc sức khỏe tại Shin House Spa trị giá 3 triệu đồng và một bộ sản phẩm vali kéo cùng với túi xách thương hiệu Miti trị giá 1.598.000. Để nhận được phần quà này thì chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân. Và câu hỏi dành cho quý vị khán giả như sau. Câu 1, cặp vợ chồng thứ hai cùng quê ở đâu? A. Huế, B. Quảng Trị, C. Nghệ An. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Đến đây thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Chúng ta có thể xem lại các chương trình Vợ Chồng Son qua kênh YouTube MCV Media. Và bây giờ thì chúng ta tạm thời chia tay nhau, nhưng vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 chúng ta sẽ gặp lại nhau trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.
Truyền hình thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.